Xin chào tất cả mọi người ạ. Ngày hôm nay thì trong cái video này thì Roche by Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc cái mũ len với họa tiết tổ ong như thế này. Nó giống với cái áo mà mình đã làm trước đó ấy ạ. Thì ở cái mũ này nhá, các bạn sẽ móc từ cái phần viền dưới này đi lên này. Mình sẽ móc khoảng 5 cm cái đường gấu như thế này. Sau đó thì móc lên trên cái phần thân trên nhá. Móc lên trên cái phần thân trên như thế này và chốt ở cuối cùng ạ. Rồi cuối cùng là mình sẽ thêm một cái đường viền răng cưa như thế này ở bên dưới. Cái này thì các bạn có thể thay đổi cũng được. Cái số đo của mũ ấy, thì các bạn vòng quanh mũ này các bạn sẽ đo theo cái số đo vòng đầu của mình. Và tùy theo cái mũi móc của các bạn mà các bạn đo xem cho nó ôm vừa vặn với đầu mình nhá. Bởi vì nó có độ co giãn nhất định ấy, nên các bạn đo, khi các bạn đo thì các bạn cẩn thận một chút. Và cái hàng mũi bính bắt đầu ấy thì các bạn cũng lên móc lỏng tay ra một chút để nó không bị căng quá. Nếu trong trường hợp mà các bạn phải tính làm sao ấy để mà cái đường bính này là nó đủ. Tại vì cái mũi bính bắt đầu của mình ấy, cái độ co giãn của nó gần như là không có. Nên là các bạn sẽ chú ý vào cái hàng bính này để mình có thể vừa được cái đầu, vừa được cái vòng đầu của mình nhé. Chiều dài mũ thì tính từ cái phần dưới gấu này lên đến trên đỉnh này thì là 21 cm đối với người lớn nhá. Còn đối với trẻ con thì các bạn có thể thay đổi cái kích thước này tùy ý. Theo cái kích thước của bé, ví dụ như là trẻ 1 tuổi thì là cái vòng đầu nó chỉ khoảng tầm 48 cm và dài chỉ khoảng tầm 17 cm. Thế là mình nhớ như vậy. Các bạn có thể tham khảo thêm cái bảng số đo ở trên website hocboclen.com ấy. Trong cái hướng dẫn này thì mình sẽ sử dụng là len Etrufuse. Các bạn có thể xem qua những cái số liệu của nó nhé, hướng dẫn sử dụng cũng như là thành phần. Ở đây mình sẽ sử dụng là kim 2.5mm. Ngoài ra thì là kéo và kim khâu nữa. Ở đây thì trước đó mình đã có sử dụng len này rồi. Thì cái len cỡ này ấy, mình móc lên thì nó rơi vào khoảng tầm 2 mũi cho đến hoặc là gần 2 mũi hoặc 2 mũi đến hơn một chút là được 1 cm. Nó tùy vào cái lúc mà mình móc lỏng hay chặt nữa cơ. Thì cái này nó có thể có sai số. Do vậy là mình sẽ tính chênh lên một chút, là mình sẽ lấy cao lấy nhiều hơn nhá. Khoảng tầm 2,5 đi, 2,5 mũi là 1 cm thì mình nhân lên với 55 cm vòng đầu của mình. Đấy là dự kiến là sẽ rơi vào khoảng tầm 135 mũi bính. Thì mình cứ gây 135 mũi bính. Sau đó thì mình móc đến đâu thì móc. Sau đó thì thừa thì mình có thể bỏ qua. Để móc một mũi bính này thì các bạn sẽ quấn một vòng quanh kim như thế này. Sau đó thì mình sẽ giữ ở vị trí này nhá, cho dễ móc. Rồi đi qua, mình cứ đi qua mũi như thế này. Thì các bạn chú ý là khi mình móc cái hàng bính này ấy, thì các bạn móc lỏng ra nhá, để tránh tình trạng mà nó bị cái hàng này nó không co giãn được nhiều. Nên là các bạn móc lỏng tay ra để nó vừa với cái vòng đầu của mình là thứ nhất này. Và thứ hai là khi mà nó vừa với vòng đầu của mình ý, thì lên phần bên trên ý, cái mũi nó không bị xòe ra quá nhiều ấy ạ. Không thì là mình móc mũ đứng lại thành mũ nồi đấy ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục như thế này cho đến khi nào mà các bạn được 135 mũi bính nhá. Đây là sau khi mình đã xong cái chuỗi bính ạ. Thì đến đây các bạn sẽ đi vào hàng đầu tiên nhá. Hàng đầu tiên thì mình sẽ móc mũi kép cho đến hết hàng thôi. Đầu tiên thì sẽ là 2 mũi bính này. 2 mũi bính này mình sẽ coi nó như là một mũi kép vào cái vị trí mũi bính đầu tiên. Thì bây giờ mình sẽ móc vào cái mũi bính thứ tư. Mình sẽ móc vào mũi bính thứ tư một mũi kép nhá. Đây ạ. Rồi từ đó về sau là cứ một mũi này, các bạn sẽ móc một mũi kép giúp mình.
Các bạn cứ móc liên tục như vậy nhá, một mũi kép và một mũi bính cho đến khi nào mà mình được bằng cái kích thước vòng đầu của mình ấy ạ. Thì các bạn sẽ dừng lại để nối hàng. Sau đó thì các bạn sẽ đếm giúp mình xem trên cái chuỗi này có bao nhiêu mũi nhá. Nếu mà là số chẵn thì không sao, còn nếu mà là số lẻ thì các bạn sẽ móc thêm một mũi để cho nó thành số chẵn giúp mình nhá. Tức là tính cả hai cái mũi bính bắt đầu này, mình cũng tính nó là một mũi nhá. Thì cộng tổng nó phải là một số chẵn á. Để sang cái hàng sau ấy mình sẽ móc là ngoặc trước ngoặc sau so le nhau thì nó sẽ đủ. Sau đó thì các bạn sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Ở đây của mình là 100 mũi chẵn luôn. Thì là đủ đấy, là một số chẵn rồi. Thì sang hàng thứ hai mình sẽ móc là một ngoặc trước và một ngoặc sau so le nhau. Thì đầu tiên là các bạn sẽ đi lên hai bính nhá. Hai bính này mình sẽ coi là một mũi ngoặc sau. Thì sau đó các bạn sẽ móc mũi ngoặc trước vào cái mũi bên cạnh này ạ. Sau đó lại sang mũi ngoặc đến mũi ngoặc sau ở bên cạnh. Thì các bạn cứ lặp lại như thế này nhá, cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì cái mũi cuối cùng này của mình ấy, nó sẽ là mũi ngoặc trước nhá. Đến cuối hàng nhá, thì sau cái mũi ngoặc trước và cái mũi kép cuối cùng ấy thì các bạn cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi ngoặc trước đầu tiên này để kết thúc cái hàng thứ hai. Dạ, nó sẽ thành cái vòng mũi như thế này. Sau đó hai bính đi lên này, mình vẫn coi là một mũi ngoặc sau nhá. Sang mũi bên cạnh thì ngoặc trước mình sẽ móc ngoặc trước, ngoặc sau thì mình cũng sẽ móc là ngoặc sau, ngoặc trước. Thì các bạn cứ tiếp tục như thế này cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mũi cuối cũng sẽ là ngoặc trước và ngoặc trước, rồi nối vào vị trí mũi kép mũi ngoặc trước đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Các bạn sẽ móc tương tự như vậy từ những cái hàng sau, mình đã đều làm giống hàng 3 là ngoặc trước và ngoặc trước, ngoặc sau và ngoặc sau thôi, cho đến khi nào mà cái phần kích thước này này, cái chiều này, cái đoạn này, nhưng mà cái gấu của mũi ạ, nó được 5 cm nhá. Nó được 5 cm thì mình sẽ dừng lại. Đến đây ạ. Thì mình sẽ dừng lại để móc lên cái phần thân mũ với cái họa tiết mà tổ ong nhá. Sau khi xong cái phần gấu như thế này thì mình bắt đầu mình sẽ đi lên thân mũ. Thì ở lên thân mũ thì các bạn sẽ tăng thêm giúp mình hai cái cụm tổ ong đấy nữa, tức là 12 mũi. Và các bạn phải tính làm sao ở trên cái chuỗi này các bạn sẽ đủ chia cho 6 và không tính cái hai cái mũi bính bắt đầu nhá. Thì ở trước thì mình đã đếm là có 100 mũi đúng không ạ? Mình có 100 mũi trừ đi một mũi là bằng hai mũi bính ấy, thì coi như còn 99 mũi. 99 mũi này thì bây giờ mình chia cho 6. Chia cho 6 sẽ dư 3. Đúng không ạ? Chia cho 6 thì dư 3. Dư 3 thì mình sẽ móc thêm là 3 mũi nữa và 12 mũi. Thì tổng cộng sẽ là 15 mũi nhá. Mình sẽ phải tăng trên cái hàng này là 15 mũi. Thì các bạn sẽ tản đều những cái vị trí thêm ra giúp mình. Ví dụ như là các bạn có thể lấy 99 chia cho 15. 99 chia 15 nó bằng 6,6. 6,6 thì mình sẽ cứ khoảng 6 mũi mình thêm một mũi. Sau thì tiếp tục mình lại 7 mũi mình thêm một mũi. Rồi lại 6 mũi mình thêm một mũi. Còn nếu mà nó khoảng 6 phẩy mấy thì cứ 6 thêm 1, 6 thêm 1. Thì tùy các bạn cứ thêm như vậy để nó tản đều ra. Các bạn không nhất thiết phải chính xác 100% như vậy nhé, mà mình chỉ cần chia tương đối thôi, để làm sao các vị trí thêm của mình nó tản đều trên cái mũ thì nó sẽ nhìn nó sẽ cân đối cái mũ.
Thì đầu tiên mình sẽ là 2 bính đi lên này. Từ cái hàng này trở đi thì 2 cái mũi bính này là mình chỉ để lên hàng thôi và không tính mũi nhé. Sau đó thì mình sẽ móc 6 mũi thì mình thêm 1 2 3 4 5 6 thêm 1. Sau đó lại tiếp 1 2 3 4 5 6 7 thêm 1. Thì sau đó mình lại 6 thêm 1 rồi 7 thêm 1. Cứ như vậy, còn tùy vào cái số mũi của các bạn, nếu mà nó chênh lên thì nó có thể khác nhé. Ra mình lấy cái ví dụ là của mình là 99 thì sẽ phải cộng thêm 15 ấy. Thì các bạn cứ làm như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì cái chỗ cuối này cũng không nhất thiết phải là 6 hay 7 gì đâu, mà có thể là lên đến 8. Thì các bạn cứ tản ra để cho nó đều ở trên cái mũi là được. Đến cuối cùng thì mình sẽ nhớ đếm lại xem nhé, xem cái tổng số mũi ở trên này đã đủ để chia cho 6 chưa, và không tính cái 2 cái mũi bính này đâu. Thì sau đó các bạn nối vào mũi kép đầu tiên này bằng một mũi chuột để kết thúc cái hàng này á. Thì sang cái hàng sau trở đi, mình cứ gọi là hàng 2 nhá. Phần thân mũ hàng 2 nhá. Thì từ cái hàng 2 này là mình sẽ móc vào họa tiết của ong. Thì các bạn sẽ đầu tiên này thì mình vẫn sẽ đi lên 2 mũi bính này. Thì mình cứ 6 mũi mình lặp lại một lần nhá. Đấy ạ. Thì các bạn đầu tiên là bỏ qua mũi thứ nhất, mũi thứ hai này, móc vào mũi thứ ba, một mũi ngoặc trước nhá. Các bạn cứ móc dài cái mũi này ra cho nó dễ móc. Sau đó thì các bạn sẽ móc 2 cái mũi đằng sau này, mũi kép ạ. Tiếp sang mũi bên cạnh này nữa. Tiếp theo thì mình sẽ bỏ qua một mũi, móc vào 2 mũi tiếp. Rồi sau đó móc một mũi ngoặc trước vào cái mũi kép bỏ qua này. Thì cái hàng này mình sẽ lặp lại 6 cái mũi như thế này cho đến khi hết hàng thôi. Thì mình sẽ làm lại thêm một lần nữa nhé. Đến đây thì mình sẽ bỏ qua 2 mũi, 1, 2, móc ngoặc trước vào mũi thứ ba. Sau đó sẽ móc 2 mũi kép vào 2 mũi mà bị bỏ qua ấy ạ. Đây ạ. Sang bên cạnh là bỏ qua một mũi, móc 2 mũi tiếp, 2 mũi kép. Sau đó thì móc ngoặc trước vào cái mũi bị bỏ qua này. Đó. Thì các bạn cứ lặp lại như thế này nhá, cho đến khi hết cái hàng này ạ. Đến cuối hàng thì mình sẽ nối vào vị trí cái mũi ngoặc trước đầu tiên này bằng một mũi chuột này. Đây các bạn có thể nhìn thấy 2 bính này ạ. Mình sẽ móc vào cái đầu mũi ngoặc trước này, một chuột. Rất là dễ. Cái chỗ nối này thì mình sẽ quay đằng sau nhé. Sang hàng thứ ba. Hàng thứ ba thì nó sẽ dễ hơn, là cái mũi móc của mình nó sẽ không bị vướng. Hàng thứ ba thì các bạn sẽ móc vào ngoặc trước và ngoặc trước và mũi kép thôi. Thì ở đây nhá, cái đầu tiên này, mũi ngoặc trước này thì các bạn sẽ móc ngoặc trước. Sau đó thì 4 kép vào với 4 kép nhá. Rồi lại ngoặc trước vào với ngoặc trước.
Mình sẽ lặp lại cái hoa văn như thế này cho đến hết hàng nhé. Mình làm thêm một lần nữa là sang 6 mũi tiếp. Thì cái mũi này là mũi ngoặc trước thì mình cũng sẽ mắc là ngoặc trước. Sau đến là 4 kép và 4 kép. Sau đó ngoặc trước và ngoặc trước. Thì các bạn cứ làm như vậy nhé cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì sau cái mũi ngoặc trước cuối cùng các bạn cũng sẽ nối vào vị trí mũi ngoặc trước đầu tiên này bằng một mũi chuột để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp theo sang hàng thứ ba thì ở hàng thứ ba này các bạn sẽ móc giống như hàng thứ hai nhé. Tức là mình cũng sẽ làm một ngoặc trước rồi 4 kép rồi một ngoặc trước và lặp lại như vậy. 2 bính đi lên này. Một ngoặc trước. 4 kép vào với 4 kép. Sau đó là một ngoặc trước. Tương tự sang cụm bên cạnh cũng vậy. Một ngoặc trước. 4 kép vào với 4 kép. Một ngoặc trước và một ngoặc trước. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết cái hàng này nhá. Đến cuối cùng thì sau mũi ngoặc trước mình cũng sẽ nối vào vị trí mũi ngoặc trước đầu tiên này bằng một mũi chuột để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp tục sang hàng thứ 5. Sang hàng thứ 5 thì các bạn làm theo mình nhá. Đầu tiên là mình sẽ bỏ qua cái mũi ngoặc trước này, các bạn sẽ móc 2 kép vào 2 kép này trước. Sau đó thì các bạn sẽ móc tới cái mũi ngoặc trước này nhá, để kéo nó ra giữa. Sau đó thì sẽ móc một ngoặc trước vào cái mũi ở phía sau này. Rồi 2 mũi kép vào 2 mũi kép mà mình đã bỏ qua này. Và lặp lại 6 mũi như vậy. Tương tự sang cái cụm tiếp theo thì mình cũng sẽ bỏ qua mũi ngoặc trước này, móc 2 kép vào 2 kép tiếp. Rồi sau đó móc một ngoặc trước vào cái mũi ngoặc trước này ạ. Một ngoặc trước và mũi ngoặc trước ở sau, bỏ qua 2 kép này. Móc vào 2 kép mà đã bị bỏ qua nhá. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì sau cái mũi kép cuối cùng thì các bạn cũng sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp tục sang hàng thứ 6 thì hàng thứ 6 nó sẽ gần giống với hàng thứ hai, là các bạn cũng sẽ móc để xòe ra như thế này, hai cái mũi ạ. Thì đầu tiên nhá, nó sẽ giống như hàng thứ hai này. Hàng thứ hai mình sẽ móc cái mũi ngoặc trước thì ở đây mình cũng vậy. Các bạn sẽ móc vào cái mũi ngoặc trước này nhá. Sau đó thì các bạn sẽ móc vào 2 cái mũi kép đằng sau ấy ạ. Sau đó thì mình sẽ móc vào 2 mũi kép bên này trước. Rồi móc một ngoặc trước vào cái vị trí này. Tương tự như vậy, sang cái cụm bên cạnh mình cũng làm thế nhá. Móc ngoặc trước vào cái mũi ngoặc trước này trước. Rồi đến 2 mũi kép ở đằng sau.
sang 2 mũi kép này trước. Một ngoặc trước và cái mũi ngoặc trước. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại 6 cái mũi này cho đến hết hàng nhá. Đến cuối cùng thì sau cái mũi ngoặc trước thì mình cũng sẽ nối vào vị trí mũi ngoặc trước đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sang hàng thứ 7 thì mình sẽ lặp lại giống hàng thứ 3, hàng thứ 8 sẽ giống hàng thứ 4, hàng thứ 9 thì sẽ giống hàng thứ 5, hàng thứ 10 sẽ lại giống hàng thứ 6. Thì các bạn cứ lặp lại cái hoa văn như vậy nhá. Mình lặp lại cái chuỗi hoa văn đó cho đến khi nào mà cái chiều dài tính từ cái phần gấu này, từ đây nhá. Chiều dài tính từ đây cho đến hết cái phần móc của mình là được 21 cm thì mình sẽ dừng lại ạ. Đây ạ. Các bạn sẽ tính từ đây ạ. Lên đến 21 cm nhá. Thì mình sẽ dừng lại để mình tạo chóp mũ ạ. Đây là sau khi mà mình đã móc xong 21 cm rồi nhá. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu thu lại một hàng để mình làm chóp, tạo chóp mũ ạ. Cái hàng cuối cùng này nhá, 2 bính này. Sau đó thì cứ 2 mũi các bạn chập vào làm một giúp mình. 1 2 chập ạ. 1 2 chập. 1 2 chập. Thì các bạn cứ giảm mũi như thế này nhá. Mình sẽ giảm đi một nửa số mũi ở cái hàng này bằng những cái mũi chập 2 liên tiếp như thế này nhá. Các bạn làm cho đến hết hàng ạ. Đây là sau khi mình đã đi hết cái vòng này ạ. Thì quay lại cái chỗ bắt đầu. Mình cũng sẽ nối vào vị trí mũi chập 2 đầu tiên này nhá, bằng một mũi chuột để kết thúc hàng. Sau đó hàng sau thì các bạn đi lên một bính này, rồi các bạn móc một đơn vào cái mũi này giúp mình nhá. Rồi 2 bính ạ. Các bạn cách một mũi mình móc sang mũi tiếp theo một đơn. Rồi 2 bính, cách một đơn. 2 bính, cách một đơn. Thì các bạn cứ làm như vậy nhá cho đến khi hết cái hàng này nhá. Đến cuối cùng thì mình cũng sẽ nối vào cái vị trí mũi đơn bắt đầu này bằng một mũi trượt để kết thúc ạ. Mình sẽ đưa chỉ ra đằng sau ở cái chỗ mình vòng mũi trượt nhá. Sau đó thì các bạn sẽ lộn ra mặt sau giúp mình nhá. Ra mặt sau của mũ. Thì các bạn sẽ luồn qua như thế này. Những cái vị trí hình móc mũi 2 bính ấy thì các bạn cứ luồn qua như thế này nhá. Cho đến khi nó đi hết một cái vòng tròn quanh cái miệng mũ này. Ở đó thì mình rút cho cái phần này nó chặt lại này. Và mình buộc. Thì ở đây các bạn buộc cùng luôn cái dây mà mình chốt cuối hàng ấy ạ. Kéo chặt nó lại nhá. Mình cắt bớt cái phần chỉ này đi. Và xong cái phần chóp mũ ạ. Quay lại cái phần đầu này nhá. Thì cái này nó thừa hơi dài thì mình sẽ cắt bớt đi một chút để mình tháo cho nó nhanh.
Sau đó các bạn cứ gẩy mũi này ra thôi, nó không khó. Và chắc chắn là sẽ nhanh hơn với việc là mình bị thiếu mũi và mình quay lại mình làm. Sau khi tháo xong ấy thì các bạn sẽ nối sang cái mũi bính này, mũi bính đầu tiên này nhá. Mình chỉ là mình lấy dây này sang thôi. Sau đó chốt bằng một bính thôi. Cái này nó chỉ không phải là nối chắc hẳn đâu, nó vẫn hơi lỏng một chút ấy, thì không sao cả, bởi vì sau đó thì mình sẽ đi một cái hàng bo viền nữa. Các bạn sẽ tạo giúp mình một cái mũi bính ở bên ngoài nhá. Sau đó thì mình sẽ thêm ở phía trước này. Các bạn đi một bính đi lên này. Tại cái chân đầu tiên nhé, các bạn sẽ móc là một đơn, 2 bính, 1 đơn. Sau đó cũng vậy, sang cái mũi cách một mũi, cách cái mũi ngoặc sau lấy sang cái mũi ngoặc trước tiếp ấy, thì mình cũng móc một đơn, 2 bính, 1 đơn. Rồi cũng như vậy, bỏ qua mũi này sang bên này. Cái mũi này mũi mình kéo nó hơi chặt quá, nó phát sang cả mũi. Cũng một đơn, 2 bính và 1 đơn nhá. Sau đó thì mình lại bỏ qua cái mũi này, mình móc sang mũi tiếp theo. Một đơn, 2 bính, 1 đơn. Đồng thời các bạn giấu luôn cái chỉ này bên trong cho nó nhanh. Rồi cứ tiếp tục như vậy nhá. Cách một mũi mình móc một đơn, 2 bính, 1 đơn, cho đến khi hết cái vòng này. Đến cuối cùng thì mình cũng sẽ nối vào vị trí mũi đơn đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sau đó là giấu chỉ ạ. Tại cái vị trí mình móc mũi trượt nhá, thì mình sẽ đâm kim qua đó để đưa chỉ ra đằng sau, để chỗ này nó phẳng. Và sau này thì các bạn dễ giấu dễ thôi, là mình cứ giấu dưới những cái mũi đơn này này là nó chắc nhất. Thì các bạn cứ giấu dài chỉ ra một chút nhé, cho nó chắc chắn á. Bạn cứ tiếp tục giấu như vậy. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc mũ này rồi ạ. Cái phần viền này ấy, nếu mà các bạn không thích điệu ấy như thế này thì các bạn có thể là móc một hàng mũi đơn thôi cũng được. Hoặc là mình nối chắc chắn ở cái chỗ cái mối nối ấy, rồi không cần phải móc đường viền thì tùy. Và ở đây mình có thể gắn pom pom hoặc không gắn cũng được nhá. Cái phần này. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình nếu các bạn thấy thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.